Giao tranh Nga-Ukraine tiếp tục có nhiều diễn biến nghẹt thở. Ukraine tiết lộ mục tiêu của trận quyết đấu sinh tử ở Bakhmut. Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, Nga có thể điều động thêm chiến binh Wagner tinh nhuệ tới Bakhmut thứ hai. Nga cho biết các cuộc tấn công bằng UAV và cơ sở năng lượng là mối đe dọa chính. Belarus chỉ ra yếu tố buộc nước này chấp nhận vũ khí hạt nhân của Nga. Nghị sĩ châu Âu tuyên bố lực lượng NATO từ lâu đã triển khai vũ khí hạt nhân gần biên giới Nga. Ở diễn biến khác, Đan Mạch tổ chức tập trận pháo binh lớn nhất kể từ chiến tranh lạnh. New Zealand kêu gọi Trung Quốc hỗ trợ các thể chế ở khu vực Thái Bình Dương. New Zealand tỏ ý muốn hợp tác với AUKUS trong các khía cạnh phi hạt nhân. Liên Hợp Quốc thúc giục Triều Tiên xác nhận số phận của các nạn nhân cưỡng bức mất tích. Chính quyền quân sự Myanmar thề tiêu diệt phe kháng chiến chống quân đội. Một số tin tức không kém phần quan trọng. Nghi phạm tấn công trường học Mỹ vẽ bản đồ chi tiết để lại bản tuyên ngôn. Mexico khẳng định không cấm TikTok. Người Hồi giáo Rohingya tiếp tục tìm cách di cư đến Indonesia. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình tin quốc tế với những thông tin nổi bật nhất về tình hình thế giới. Thưa quý vị, nói về giao tranh Nga-Ukraine, cái tên được nhắc đến nhiều nhất trong những ngày qua là Bakhmut, nơi chứng kiến trận chiến dài nhất và đẫm máu nhất trong chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Theo đài Sky News, Ukraine ngày 28 tháng 3 đã tiết lộ mục tiêu khiến quân đội nước này quyết chiến trong trận đấu sinh tử ở pháo đài này. Kiev ngày 28 tháng 3 đã hé lộ chiến lược của nước này đối với thành phố Bakhmut, nói rằng chiến dịch của họ nhằm làm cạn kiệt quân đội Nga trong khu vực giao tranh. Sky News dẫn lời tướng Oleksandr Shurky, chỉ huy quân sự hàng đầu của Ukraine cho biết, Kiev sẽ tiếp tục gây tổn thất nặng nề cho lực lượng Nga. Moscow coi việc chiếm được Bakhmut là yếu tố sống còn nhằm thiết lập quyền kiểm soát hoàn toàn đối với khu vực công nghiệp Donbass ở miền đông Ukraine. Họ không ngừng tìm cách bao vây và chiếm thành phố. Cho đến nay, nhiệm vụ chính của chúng tôi là tiêu diệt lực lượng áp đảo của kẻ thù và gây cho họ tổn thất nặng nề. Điều đó sẽ tạo điều kiện cần thiết để giúp giải phóng Ukraine và đẩy nhanh chiến thắng của chúng tôi, ông Shurky cho hay. Ông Shurky đã gặp lực lượng gần tiền tuyến khi Ukraine chuẩn bị cho cuộc phản công tiềm tàng sau 13 tháng giao tranh. Ông cho biết hôm 27 tháng 3, việc bảo vệ Bakhmut là một điều cần thiết về mặt quân sự. Trong khi đó, một địa danh khác đang nổi lên như một Bakhmut thứ hai ở Ukraine khi Nga liên tục tìm cách bao vây và kiểm soát chiến địa này. Theo Sky News, ngày 28 tháng 3, Nga có thể đã điều động thêm các chiến binh Wagner đến thành phố Avdiivka nhằm củng cố chiến dịch của Moscow ở miền đông Ukraine. Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW có trụ sở tại Mỹ nhận định các chiến binh tinh nhuệ hơn của Wagner có khả năng đã tham gia hoạt động tấn công ở chiến trường miền Đông. Thông báo đưa ra sau khi Bộ Quốc phòng Anh báo cáo Moscow đã chịu tổn thất nặng nề về xe bọc thép sau khi đạt những tiến bộ quanh Avdiivka. ISW trích lời tình báo Ukraine dự đoán lực lượng Wagner có thể xuất hiện tại chiến trường này. Mặc dù Wagner tuyên bố lực lượng với đa số thành viên là tù nhân đang tham gia chiến dịch gần Bakhmut, nhưng có khả năng một đội ngũ gồm các chiến binh tinh nhuệ hơn đang hoạt động tại các địa điểm khác nhau ở Ukraine, tuyên bố nói thêm. Avdiivka là thành phố được ví như Bakhmut thứ hai ở tỉnh Donetsk. Bộ trưởng Năng lượng Nga ông Nikolai Shuyinov ngày 28 tháng 3 tuyên bố các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái UAV nhằm vào cơ sở hạ tầng năng lượng then chốt là mối đe dọa nghiêm trọng đối với an ninh năng lượng của nước này. Ông Shuyinov không chỉ đích danh Ukraine, nhưng Nga cho biết họ đã ngăn chặn một số âm mưu tấn công bằng UAV của Ukraine trong những tháng gần đây. Trong khi đó, Ukraine đã công khai thừa nhận tiến hành các cuộc tấn công nhằm vào các mục tiêu trên lãnh thổ Nga, nhưng đôi khi các quan chức cấp cao ở Kiev tỏ ra vui mừng trước thông tin các UAV tấn công thành công trên đất Nga. Mối đe dọa chính hiện nay là các hành vi can thiệp bất hợp pháp thông qua việc sử dụng các UAV. Ông Shuyinov cho biết trong một cuộc thảo luận bàn tròn, nơi ông đề cập đến vấn đề an ninh của các cơ sở năng lượng của Nga. Ông cho biết đang hợp tác với Bộ Quốc phòng Nga và cơ quan an ninh SFB về vấn đề này. Trước đó, Nga đã báo cáo các cuộc tấn công bằng UAV ở một thị trấn và thành phố. Một số trong số đó cách biên giới với Ukraine hàng trăm km. Hôm 26 tháng 3, Bộ Quốc phòng Nga thông báo họ đã tiêu diệt một UAV tại một thị trấn cách thủ đô Moscow 220 km. Tháng 12 năm ngoái, Nga cáo buộc Ukraine đã dùng UAV tấn công các căn cứ không quân nằm sâu trong lãnh thổ Nga. Ngược lại, lực lượng của Moscow cũng tiến hành các đợt tấn công bằng tên lửa và UAV nhằm vào cơ sở năng lượng của Ukraine, khiến cho hàng triệu người dân chịu tình trạng mất điện. Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA dự kiến tới thăm nhà máy điện hạt nhân tại Zaporizhia, miền nam Ukraine trong ngày 29 tháng 3.
Nói về điều này, TASS ngày 28 tháng 3 dẫn lời ông Vladimir Rogov, quan chức thân Nga tại vùng Zaporizhia, cảnh báo quân đội Ukraine có thể sắp hành động khiêu khích. Ông Vladimir Rogov nói, chúng tôi liên tục dự đoán các hành động khiêu khích. Trong chuyến thăm đầu tiên của ông Rafael Grossi đã có những cuộc oanh tạc lớn, sau đó cũng diễn ra những lần tấn công khác. Không có căn cứ để loại trừ khả năng chính quyền Ukraine sẽ để yên với chuyến thăm lần này của ông Grossi. Ông cho rằng phía Ukraine sẽ gắp lửa bỏ tay người, đổ lỗi cho Nga thực hiện những hành động khiêu khích đó. Chuyến thăm thứ hai của ông Grossi tới cơ sở hạt nhân Zaporizhia dự kiến diễn ra vào ngày 29 tháng 3. Ông sẽ kiểm tra mức độ an ninh của nhà máy điện hạt nhân và nhấn mạnh sự cần thiết phải bảo vệ cơ sở này. Cũng trong chuyến thăm này, các thanh sát viên của IAEA sẽ được luân chuyển. Chuyến thăm đầu tiên của ông vào tháng 9 năm 2022 đã mang lại một thỏa thuận về sự hiện diện thường trực của các chuyên gia IAEA tại cơ sở này. Nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia, cơ sở lớn nhất châu Âu, đã nằm dưới sự kiểm soát của Nga từ ngày 28 tháng 2. Vùng Zaporizhia cùng với 3 vùng lãnh thổ cũ khác của Ukraine là vùng Kherson, Cộng hòa Nhân dân tự xưng Donetsk và Luhansk đã sáp nhập Nga vào tháng 10 năm ngoái sau khi tổ chức trưng cầu dân ý. Tuy nhiên, Ukraine tuyên bố không công nhận kết quả này. Liên quan đến kế hoạch Nga bố trí vũ khí hạt nhân tại Belarus, Bộ Ngoại giao Belarus ngày 28 tháng 3 nói với TASS về nguyên nhân Minsk buộc phải thực hiện biện pháp cứng rắn này. Bộ Ngoại giao Belarus tuyên bố nước này không có lựa chọn nào khác ngoài việc thực hiện các biện pháp trả đũa để tăng cường an ninh trong bối cảnh tăng cường quân sự ở các nước láng giềng của NATO. Các biện pháp cưỡng chế đơn phương về chính trị và kinh tế đi đôi với tiềm năng quân sự ngày càng tăng của các nước láng giềng NATO ngay trên biên giới của chúng tôi. Cân nhắc các tình huống nêu trên và tất cả các mối lo ngại chính đáng trong lĩnh vực an ninh quốc gia, Belarus buộc phải thực hiện các biện pháp trả đũa để tăng cường an ninh và quốc phòng. Bộ Ngoại giao Belarus tuyên bố đáp trả phản ứng của nhiều nước khác đối với kế hoạch giữa Nga và Belarus. Các nhà ngoại giao chỉ ra họ coi hành động của phương Tây là sự can thiệp trực tiếp và trắng trợn vào công việc nội bộ của một quốc gia có chủ quyền nhằm thay đổi cục diện địa chính trị hoặc thay đổi hệ thống chính trị của Belarus. Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 25 tháng 3 tuyên bố rằng, theo yêu cầu của Minsk, Moscow sẽ triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus, tương tự như những gì Hoa Kỳ đã làm trong một thời gian trên lãnh thổ của các đồng minh. Nga đã bàn giao hệ thống tên lửa Iskander có khả năng mang đầu đạn hạt nhân cho Belarus. Theo nhà lãnh đạo Nga, một cơ sở lưu trữ vũ khí hạt nhân chiến thuật đặc biệt sẽ được xây dựng tại Belarus trước ngày 1 tháng 7. Cũng nói về kế hoạch của Nga ở Belarus, một thành viên của Nghị viện châu Âu ngày 27 tháng 3 nói với TASS, thỏa thuận giữa Moscow và Minsk triển khai vũ khí hạt nhân là phản ứng đối với chính sách vô trách nhiệm của London sau khi Anh Quốc tuyên bố sẽ cung cấp đạn uranium nghèo cho Kiev. Đáng chú ý, vị này còn tiết lộ về hoạt động của NATO gần biên giới Nga. Thierry Mariani, thành viên Nghị viện châu Âu trả lời báo giới rằng, quyết định của Anh Quốc cung cấp đạn uranium nghèo cho Ukraine mở ra giai đoạn leo thang mới. Tôi coi các thỏa thuận giữa Moscow và Minsk về việc triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus là một phản ứng đối với quyết định vô trách nhiệm này của London. Nhà lập pháp người Pháp lưu ý rằng đạn uranium nghèo có sức tàn phá lớn hơn đạn thông thường. Ông cũng nói rằng các lực lượng NATO từ lâu đã triển khai vũ khí hạt nhân gần biên giới của Nga. Theo TASS, nhà lập pháp lo ngại về mong muốn leo thang căng thẳng của một số quốc gia NATO. Ông Mariani cho rằng ít nhất một số quốc gia trong liên minh quân sự không ngừng đổ thêm dầu vào lửa. Chủ yếu Anh Quốc, Ba Lan cũng như các nước vùng Baltic, ông nói thêm. Nhà lập pháp chỉ ra một tuyên bố gần đây của đại sứ Ba Lan tại Pháp rằng Warsaw sẽ tham gia vào xung đột ở Ukraine trong trường hợp Kiev thất bại. Điều này sẽ kích động sự can dự của một số quốc gia khác trong liên minh, ông Mariani nói. Vương quốc Anh cũng tìm cách góp phần làm leo thang căng thẳng phù hợp với chính sách đối ngoại của nước này. Trong 4 thế kỷ, London đã cố gắng chia cắt lục địa châu Âu và luôn ủng hộ các cuộc xung đột lãnh thổ ở châu Âu, nhà lập pháp nhận định. Ở diễn biến khác, Bộ trưởng Phát triển Đức Svenja Schulze ngày 27 tháng 3 đã đưa ra một sáng kiến nhằm tái thiết Ukraine, ngay cả khi xung đột vẫn tiếp diễn ở quốc gia Đông Âu. Bà nói việc tái thiết Ukraine đang bắt đầu ngay bây giờ. Một mình các chính phủ sẽ không thể gánh vác một nhiệm vụ to lớn như vậy. Cần có toàn thể xã hội tham gia. Ở Đức chúng tôi nhận thấy rất nhiều người quan tâm đến việc đóng góp vào công cuộc tái thiết Ukraine. Theo Bộ trưởng, kế hoạch tái thiết Ukraine sẽ tập hợp các cộng đồng, công ty và cá nhân ở Đức và Ukraine lại với nhau. Đức sẽ chi 25 triệu euro, 27 triệu đô la để tăng cường quan hệ đối tác xuyên biên giới. Mùa thu năm ngoái, Kiev ước tính chi phí tái thiết đất nước sau xung đột vào khoảng 750 tỷ đô la, trong khi Ủy ban châu Âu ước tính thiệt hại do chiến dịch quân sự của Nga gây ra là 600 tỷ euro. Thưa quý vị, Đan Mạch đã tổ chức một cuộc tập trận với quy mô đáng kinh ngạc lần đầu tiên trong nhiều thập kỷ. Đây được cho là động thái bất thường vì từ khi chiến tranh lạnh kết thúc, quốc gia này đã cắt giảm quân đội và dành tâm huyết tham gia các sứ mệnh quốc tế
như ở Iraq và Afghanistan. Cuộc tập trận vừa qua có thể là cột mốc đánh dấu quốc gia Bắc Âu này đã trở lại, quan tâm đến vấn đề quốc phòng và sẵn sàng ứng phó một cuộc chiến quy mô lớn. Cuộc tập trận pháo binh lớn nhất ở Đan Mạch kể từ chiến tranh lạnh đã diễn ra ở Osborne thuộc bán đảo Jutland, với sự tham gia của 500 lính từ 8 quốc gia khác nhau. Các lực lượng trải qua 4 ngày tập trận với các nội dung như bắn tên lửa, lựu đạn và súng cối, với sự hỗ trợ của tiêm kích F-16 và tàu chiến cùng phương tiện chiến đấu bộ binh. Mục tiêu là nâng cao khả năng hiệp đồng tác chiến giữa các quốc gia thành viên NATO. Trung tá Đan Mạch Kenneth Richon chia sẻ, với sự tham gia của các nước thành viên NATO, chúng tôi muốn chứng minh rằng quân đội chúng tôi có thể vận dụng công nghệ và dùng các khí tài như súng, máy bay và tàu để tấn công chính xác các mục tiêu. Ông Richon nhấn mạnh, khả năng hiệp đồng tác chiến đóng vai trò cực kỳ quan trọng đối với NATO. Bên cạnh đó, điều cần thiết là binh lính có thể trao đổi thông tin thông qua nền tảng liên lạc kỹ thuật số và radio. Cuộc tập trận sẽ tạo cơ hội để quân đội các nước duy trì khả năng đó. Mặc dù cuộc tập trận đã được lên kế hoạch từ lâu, nhưng hoạt động này lại vô tình trở nên thiết thực hơn giữa lúc chiến sự Ukraine tiếp diễn. Nhiều chuyên gia, bao gồm nhà phân tích quân sự Mads Kosager Nielsen của Đài Phát thanh Đan Mạch đã mô tả xung đột Đông Âu là một cuộc chiến pháo binh. Theo Sputnik, quy mô cuộc tập trận là một điều khá bất thường với Đan Mạch. Trong nhiều thập kỷ, kể từ khi chiến tranh lạnh kết thúc, các quốc gia Bắc Âu, bao gồm Đan Mạch và các nước láng giềng, đã cắt giảm quân đội và nỗ lực tham gia vào các hoạt động hỗ trợ quốc tế như ở Iraq và Afghanistan. Tuy nhiên, theo nhà phân tích Kosager Nielsen, cuộc tập trận quy mô lớn vừa qua đã kết thúc thời kỳ yên bình đó. Các quốc gia NATO đang chứng minh họ sẵn sàng đối phó với một cuộc chiến lớn trong thời gian tới. Sẽ có thêm nhiều cuộc tập trận rầm rộ diễn ra ở Osborne. Năm ngoái, Đan Mạch và Mỹ đã đàm phán về một hiệp ước hợp tác quốc phòng. Trong đó, Ngoại trưởng của Copenhagen đã nói rằng lần bắt tay này có thể mở đường để Mỹ hiện diện thường trực trên lãnh thổ Đan Mạch. Động thái tăng cường hợp tác giữa Washington và Copenhagen diễn ra khi quân đội của quốc gia Bắc Âu ngày một sụt giảm về nhân lực. Không một trung đoàn nào có thể phát huy được đầy đủ sức mạnh. Tình trạng thiếu hụt nói trên làm suy yếu khả năng quốc phòng của Đan Mạch, cũng như cam kết của nước này đối với các nhiệm vụ với NATO. Theo Sputnik, ngân khoản sẵn có của Đan Mạch lại càng hao hụt và năng lực quốc phòng nước này càng thêm suy giảm sau khi chính phủ cam kết hỗ trợ Ukraine, vũ khí, tài chính và chương trình đào tạo. Tiếp tục là những tin tức liên quan đến khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Theo Reuters, Ngoại trưởng New Zealand Nanaia Mahota hôm 28 tháng 3 nói rằng bà đã khuyến khích Trung Quốc hỗ trợ và thúc đẩy các thể chế ở khu vực Thái Bình Dương, bao gồm nỗ lực duy trì một thỏa thuận đã được áp dụng suốt 22 năm qua. Trong đó nhấn mạnh mỗi quốc gia trong khu vực sẽ tự lo liệu cho nhu cầu an ninh của mình. Trao đổi với báo giới sau chuyến thăm Bắc Kinh, Ngoại trưởng New Zealand Mahota nói rằng bà đã khuyến khích Trung Quốc ủng hộ các cấu trúc ở khu vực Thái Bình Dương như tại Diễn đàn các quần đảo Thái Bình Dương hay cơ quan nghề cá và thỏa thuận Biketawa. Được biết, thỏa thuận Biketawa ký vào năm 2000 được lãnh đạo các nước ở Thái Bình Dương tuyên bố để thúc đẩy phản ứng trước các khủng hoảng trong khu vực, bao gồm vấn đề an ninh. Nói về phản ứng của Trung Quốc, bà Mahota cho biết, một lần nữa họ đã ủng hộ tầm nhìn của chúng tôi. New Zealand công nhận rằng chúng tôi vô cùng quan tâm đến khả năng phục hồi của Thái Bình Dương ở mọi cấp độ. Thông điệp trên đã được Washington đưa ra giữa lúc Trung Quốc gia tăng sự hiện diện ở Nam Thái Bình Dương. Đơn cử hồi năm ngoái, Bắc Kinh đã ký với quốc đảo Solomon một hiệp ước an ninh. New Zealand đã bày tỏ quan ngại về khả năng Thái Bình Dương bị quân sự hóa, nhất là khi Trung Quốc đã và đang tăng cường xây dựng cơ sở quân sự ở Biển Đông. Trong chuyến thăm Bắc Kinh vừa qua, bà Mahota đã gặp nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc Vương Nghị sau khi ông trở về từ chuyến đi đến Nga cùng Chủ tịch Tập Cận Bình. Bộ trưởng Quốc phòng New Zealand Andrew Leiter cho biết nước này đang quan tâm đến việc hợp tác với AUKUS, hiệp ước an ninh ba bên gồm Mỹ, Úc, Anh trong các khía cạnh phi hạt nhân. Sputnik đưa tin hôm 28 tháng 3, Bộ trưởng Quốc phòng New Zealand Leiter đã nói, chúng tôi đang khám phá và đề xuất các cơ hội để trao đổi thêm với AUKUS về khả năng hợp tác trong một số lĩnh vực. Theo ông Leiter, những khía cạnh mà Washington hướng đến có liên quan đến mục tiêu chia sẻ công nghệ chiến lược, liên quan đến những lĩnh vực như điện toán lượng tử và an ninh mạng. Các vùng lãnh hải, đất liền và không phận của New Zealand đã trở thành các khu vực phi hạt nhân theo đạo luật về phi hạt nhân, giải trừ quân bị và kiểm soát vũ khí của New Zealand năm 1987. Theo ông Leiter, mọi hợp tác của New Zealand với AUKUS đều không tổn hại nghĩa vụ pháp lý và cam kết đạo đức của nước này theo đạo luật phi hạt nhân nói trên. Vị Bộ trưởng nhấn mạnh các thành viên AUKUS có thể quan tâm đến các công nghệ cần thiết để bảo vệ an ninh quốc gia, có thể bao gồm nhận thức miền, công nghệ giám sát và công nghệ vô tuyến. Trong khi đó, hôm 28 tháng 3, khi được hỏi về kế hoạch hợp tác với AUKUS, Thủ tướng New Zealand Chris Hipkins cho biết, ở thời điểm này, New Zealand không phải là thành viên của AUKUS và chúng tôi cũng không bao giờ là một phần trong thỏa thuận đóng tàu ngầm hạt nhân.
Liên quan đến các thỏa thuận chia sẻ công nghệ chiến lược, vị lãnh đạo nói rằng Washington hiện chưa đưa ra quyết định sau cùng. Thưa quý vị, truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV hôm 28 tháng 3 cho biết, Chủ tịch Tập Cận Bình đã điện đàm với Thái tử Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman Al Saud. Đôi bên thảo luận về nhiều chủ đề, bao gồm nỗ lực thúc đẩy các cuộc trao đổi giữa Ả Rập Xê Út và Iran. Gần đây, Chủ tịch Tập Cận Bình đã thành công làm trung gian kết nối để hai kẻ thù truyền kiếp ở Trung Đông là Iran và Ả Rập Xê Út ký kết một thỏa thuận bất ngờ hàn gắn quan hệ ngoại giao sau nhiều năm thù địch. Đây được cho là thành công lớn giúp gia tăng sức ảnh hưởng của Trung Quốc ở Trung Đông, một động thái mà Mỹ đang quan sát chặt chẽ. Hãng thông tấn SPA của Ả Rập Xê Út đưa tin Thái tử Mohammed, đồng thời là thủ tướng nước này, đã đánh giá cao sáng kiến của Trung Quốc trong nỗ lực hỗ trợ hai quốc gia Hồi giáo, hai dòng Sunni và Shia xây dựng tình láng giềng tốt đẹp. Hai nhà lãnh đạo cũng đã nhấn mạnh tầm quan trọng của mối quan hệ chiến lược giữa hai quốc gia xuất khẩu dầu hàng đầu thế giới và cường quốc kinh tế Trung Quốc, nhất là khi Bắc Kinh là một đối tác thương mại chính của vùng vịnh. Chủ tịch Tập Cận Bình nói rằng Ả Rập Xê Út và Trung Quốc chắc chắn sẽ ủng hộ lẫn nhau, trên tinh thần tôn trọng giá trị cốt lõi, cùng nhau thúc đẩy hòa bình, ổn định và sự phát triển ở khu vực Trung Đông. Đầu tuần này, gã khổng lồ dầu mỏ Ả Rập Xê Út Aramco đã thông báo đầu tư hàng tỷ đô la vào Trung Quốc trong khuôn khổ hai thỏa thuận lớn nhất mà đôi bên đạt được kể từ chuyến thăm của Chủ tịch Tập Cận Bình vào tháng 12 năm ngoái. Thời gian qua, Ả Rập Xê Út và các quốc gia vùng vịnh khác đã bày tỏ quan ngại với việc Mỹ không đảm bảo các cam kết an ninh đối với khu vực. Đây là lý do khiến các nước suy giảm niềm tin vào Washington và chuyển sang thắt chặt quan hệ với một đối tác quan tâm đến kinh tế và an ninh như Bắc Kinh. Ngoại trưởng Ả Rập Xê Út và Iran dự kiến có cuộc đối thoại trong tháng lễ của người Hồi giáo Ramadan sau khi đạt thỏa thuận trong cuộc gặp ba bên với Trung Quốc. Hai nước thống nhất khôi phục quan hệ sau nhiều năm thù địch. Căng thẳng giữa hai nước đã đe dọa sự ổn định của vùng vịnh và châm ngòi xung đột ở Trung Đông. Cơ quan nhân quyền của Liên Hợp Quốc có trụ sở tại Seoul hôm 28 tháng 3 đã kêu gọi Triều Tiên xác nhận số phận của những người đã bị cưỡng bức mất tích ở quốc gia này, đồng thời cáo buộc Bình Nhưỡng vi phạm quyền của các nạn nhân và người thân của họ trong nhiều thập kỷ. Theo Reuters, trong một báo cáo về các vụ bắt cóc và mất tích do Triều Tiên tiến hành, cơ quan nhân quyền của Liên Hợp Quốc đã nói rằng Bình Nhưỡng nên thừa nhận việc áp dụng chính sách cưỡng bức mất tích từ năm 1950 và lập tức hành động chấm dứt tình trạng bạo lực đó. Báo cáo trình bày chi tiết các vụ mất tích được thực hiện dựa trên các cuộc phỏng vấn với những người đào tẩu, người từng bị bắt cóc và người thân của các nạn nhân. Trong đó đề cập đến việc chính quyền Triều Tiên tùy tiện giam giữ người, thậm chí bắt cóc công dân từ Hàn Quốc, Nhật Bản và nhiều quốc gia khác. Giám đốc cơ quan nhân quyền Liên Hợp Quốc Volker Turk cho biết, các vụ cưỡng bức mất tích vi phạm nhiều quyền con người một lúc, trách nhiệm phải thuộc về nhà nước. Bình Nhưỡng đã liên tục bác bỏ cáo buộc vi phạm nhân quyền và chỉ trích các cuộc điều tra của Liên Hợp Quốc là kế hoạch do Mỹ hậu thuẫn nhằm can thiệp vào vấn đề nội bộ của nước này. Theo bản báo cáo vừa được công bố, nhiều nạn nhân bị cưỡng bức mất tích ở Triều Tiên đã bị đưa đến các trại giam chính trị hoặc nhiều địa điểm giam giữ khác, thường là cho đến hết đời. Ông Turk nói thêm, những bằng chứng từ báo cáo cho thấy các thế hệ của nhiều gia đình đã phải sống trong đau khổ, không biết số phận của vợ chồng, cha mẹ, con cái hay anh em mình ra sao. Báo cáo của Liên Hợp Quốc có nội dung kêu gọi cộng đồng quốc tế nỗ lực điều tra các tội ác ở Triều Tiên. Mục tiêu này ngày một cấp bách do tuổi tác của các nạn nhân và người thân của họ ngày càng cao. Hôm 28 tháng 3, Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol cũng nói rằng cộng đồng quốc tế nên hiểu rõ hơn về tình trạng vi phạm nhân quyền nghiêm trọng ở Triều Tiên, đồng thời kêu gọi giới chức Hàn Quốc thúc đẩy điều tra để cấp thông tin cho nước này và thế giới. Còn tại Myanmar, hôm 27 tháng 3, trong buổi lễ duyệt binh diễn ra ở Naypyidaw, lãnh đạo chính quyền quân sự nước này đã thề sẽ tiêu diệt lực lượng kháng chiến chống quân đội. Theo Kyodo News, phát biểu trước 8.000 lính trong ngày biểu dương lực lượng vũ trang thường niên lần thứ 78, Thống tướng Min Aung Hlaing, lãnh đạo chính quyền quân sự Myanmar nói rằng quân đội đang cố gắng đảm bảo thực thi pháp luật đầy đủ và một cách yên bình trên toàn quốc, đồng thời hứa sẽ hành động quyết liệt để tiêu diệt các thành phần mà ông gọi là nhóm cực đoan chống quân đội. Ông Hlaing cũng kêu gọi thúc đẩy các biện pháp chống lực lượng bảo vệ nhân dân. Đây là phe cánh của chính quyền song song, hay còn gọi là chính phủ thống nhất quốc gia, do các cựu thành viên quốc hội và các nhóm dân tộc thiểu số thành lập sau cuộc đảo chính năm 2021. Ông Hlaing cũng nói rằng chính quyền quân sự sẽ thúc đẩy kế hoạch chuyển giao quyền lực cho một chính quyền dân sự dựa trên tiêu chí dân chủ thông qua một cuộc bỏ phiếu. Tuy nhiên, chân thành và bền vững phải là điều kiện tiên quyết để tiến hành cuộc bỏ phiếu nói trên. Kyodo News cho biết dàn xe tăng, hệ thống rocket, tên lửa tầm xa cùng hàng ngàn binh lính và tiêm kích hiện đại đã được phô diễn trong cuộc duyệt binh vừa qua. Ông Min Aung Hlaing đã lật đổ chính quyền dân cử của bà Aung San Suu Kyi và giành quyền lực vào ngày 1 tháng 2 năm 2021. Quân đội cáo buộc đảng của bà Suu Kyi gian lận trong cuộc bầu cử vào năm 2020. Tuy nhiên, giới quan sát đã khẳng định cuộc bỏ phiếu hoàn toàn hợp lệ và công bằng.
Còn bây giờ là một số tin tức xã hội đáng quan tâm. Một phụ nữ 28 tuổi đã dùng súng tấn công một trường công giáo tư thục, nơi người này từng theo học tại Nashville, thủ phủ bang Tennessee, Mỹ. Đáng chú ý là nghi phạm đã vẽ bản đồ chi tiết của trường học, bao gồm các lối vào tòa nhà, đồng thời để lại một bản tuyên ngôn. Reuters ngày 28 tháng 3 cho hay. Theo cảnh sát trưởng Nashville, John Drake, nghi phạm đã bị bắn hạ. Người này có tên là Audrey Elizabeth Hallett, được xác định là một phụ nữ. Ông Drake dùng đại từ nhân xưng chỉ nữ giới khi nhắc tới nghi phạm, nhưng cũng cho biết nghi phạm là người chuyển giới. Sở cảnh sát Metropolitan Nashville bắt đầu nhận được các cuộc gọi báo tin vụ tấn công vào lúc 10 giờ 13 phút. Cảnh sát tới hiện trường cho biết nghe tiếng súng phát ra từ tầng 2. Cảnh sát trưởng cho biết kẻ tấn công đã vào được trường bằng cách bắn xuyên qua một trong các cánh cửa. Nghi phạm đã vẽ bản đồ chi tiết trường học, đồng thời để lại bản tuyên ngôn. Vụ tấn công khiến 6 người thiệt mạng, trong đó có 3 học sinh tiểu học và 3 nhân viên trường. Đài CCTV Trung Quốc ngày 28 tháng 3 nhận định thị trấn Rolling Fork, bang Mississippi đã hứng chịu thiệt hại nặng nề nhất trong khu vực do trận lốc xoáy kinh hoàng tuần trước, một phần do mức sống thấp trong cộng đồng đa số là người da màu. 2 ngày sau khi cơn bão san phẳng các tòa nhà và giết chết ít nhất 25 người ở Mississippi và 1 người ở Alabama, thị trấn Rolling Fork chỉ còn lại đống đổ nát. Người dân dần quay trở lại từ nơi trú ẩn và các chuyến hàng cứu trợ cũng đang được chuyển đến. Vào ngày 26 tháng 3, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ban bố tình trạng thảm họa đối với bang Mississippi, kích hoạt viện trợ liên bang để hỗ trợ nỗ lực phục hồi sau thảm họa. Nhưng sẽ mất bao lâu để các cư dân của Rolling Fork nhận được sự hỗ trợ hiệu quả và ổn định cuộc sống của họ? Điều đó vẫn chưa chắc chắn, theo CCTV. Mississippi hứng chịu khoảng 30 đến 100 cơn lốc xoáy mỗi năm. Vì vậy, sự tàn phá từ cơn lốc xoáy mới nhất ở Rolling Fork đặt ra câu hỏi về sự chuẩn bị của chính quyền và cư dân của thị trấn so với các cộng đồng đa số là người da trắng. Theo số liệu mới nhất của Cục Điều tra Dân số Mỹ về Rolling Fork, nơi đây có dân số khoảng 2.000 người, hơn 80% cư dân là người da màu, khoảng 21% sống dưới mức nghèo khổ, một tỷ lệ cao hơn mức trung bình của tiểu bang. Dữ liệu điều tra dân số cũng cho thấy khoảng 30% cư dân của Rolling Fork sống trong những ngôi nhà di động, dễ bị thiệt hại do lốc xoáy hơn. Tổng thống Mexico ngày 27 tháng 3 tuyên bố chính phủ nước này sẽ không cấm ứng dụng TikTok, ngay cả khi Mỹ tiến gần hơn đến quyết định cấm cửa ứng dụng Trung Quốc này, theo hãng tin Reuters. Không phải ở đây, nơi đây hoàn toàn tự do, chúng tôi không có những lo ngại như vậy. Chúng tôi muốn đảm bảo việc tự do đưa ra ý kiến, không có lệnh cấm gì cả. Reuters dẫn lời Tổng thống Andrés Manuel López Obrador tuyên bố. Tuần trước, giám đốc điều hành TikTok đã điều trần trước Quốc hội Mỹ khi một số nhà lập pháp nước này kêu gọi chính phủ cấm nền tảng mạng xã hội của Trung Quốc. Một số ý kiến cho rằng ứng dụng có thể được sử dụng để quét, thu thập dữ liệu, kiểm duyệt nội dung và gây hại cho sức khỏe tinh thần của trẻ em. Đáp trả, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 27 tháng 3 tuyên bố Mỹ không đưa ra bất kỳ bằng chứng nào cho thấy TikTok là mối đe dọa đối với an ninh quốc gia. Trong khi đó, Canada đã công bố vào tháng trước lệnh cấm ứng dụng này trên các thiết bị của chính phủ, cũng với lý do lo ngại an ninh và quyền riêng tư bảo mật. Một số quốc gia và tổ chức khác cũng đã chọn cấm TikTok, theo Reuters. Ở Anh Quốc, một cảnh quay trên không được ghi vào ngày 27 tháng 3 cho thấy đá và đất gần cảng Poole, phía nam nước này, đã ngập trong dầu sau khi khoảng 200 thùng chất lỏng hóa học chứa dầu tràn ra biển. Công ty dầu mỏ Anh-Pháp Perenco thông báo vụ rò rỉ đã xảy ra tại một trong những địa điểm giếng dầu của công ty ở Wedge Farm ở Dorset, miền nam nước Anh. Sự cố đang được ngăn chặn và một cuộc điều tra sẽ được tiến hành, theo Reuters. Perenco UK sản xuất khoảng 40.000 thùng dầu mỗi ngày, trong đó có khoảng 14.000 thùng từ Wedge Farm. Ban điều hành cảng Poole thông báo họ đã kích hoạt kế hoạch khẩn cấp về sự cố tràn dầu và đường ống đã bị tạm dừng. Cảnh báo được đưa ra yêu cầu mọi người tránh sử dụng các bãi biển trong cảng Poole cho đến khi có thêm thông tin chi tiết. Năm ngoái, công ty mẹ của Perenco UK đã tuyên bố tình trạng bất khả kháng trong 150 ngày sau vụ rò rỉ tại kho cảng dầu Cap Lopez ở Gabon, châu Phi. Cơ quan quản lý rủi ro của Ecuador ngày 27 tháng 3 thông báo một trận lở đất do mưa lớn ở vùng Andin đã khiến ít nhất là 7 người thiệt mạng, 23 người bị thương và gần 50 người mất tích. Trước đó, cơ quan này đưa tin 16 người đã thiệt mạng do lở đất ở thành phố Arochi, tỉnh Chimborazo của Ecuador. Sau đó, họ sửa thông tin và nói rằng 32 người đã được giải cứu. Cũng theo cơ quan quản lý rủi ro của Ecuador, 46 người hiện mất tích và có 500 người cùng 163 ngôi nhà bị ảnh hưởng do trận lở đất. Một người dân địa phương tên Luis không kìm được nước mắt khi nói rằng anh ấy đã mất tất cả, còn người thân vẫn chưa được tìm thấy. Các nhân viên cứu hộ đang nỗ lực tìm kiếm những người sống sót trong đống đổ nát. Tại một số nơi, hầu hết các ngôi nhà đã bị chôn vùi hoàn toàn, theo một nhân chứng của Reuters. Theo thị trưởng của Arochi, Rodrigo Gia, hầu hết những nạn nhân là những người ở lại qua đêm bất chấp những nỗ lực sơ tán trước đó.
Mưa lớn đã phá hủy đường xá, cầu cống và các cơ sở hạ tầng khác trên khắp Ecuador. Tổng thống Guillermo Lasso hồi đầu tháng đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp tại 14 tỉnh bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi thời tiết khắc nghiệt và động đất mạnh. Một video Reuters chia sẻ ngày 27 tháng 3 ghi lại hậu quả của trận lũ lụt ở Bolivia sau khi mưa lớn xối xả khiến sông Atre vỡ bờ. Thành phố Cobija thuộc khu vực Pando là một trong những nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất, với những con đường ngập nước như sông sau trận lũ. Hôm 26 tháng 3, Bộ trưởng Y tế Bolivia Jason Auja cho biết hơn 300 người đã được chuyển đến 5 nơi trú ẩn được thành lập ở Cobija. Chính quyền địa phương, các đội cứu trợ và chính người dân đã giúp cư dân địa phương bảo quản đồ đạc để họ an tâm đến nơi cư trú. Hồi tháng trước, mưa xối xả và nước lũ đã khiến hơn 5.000 người dọc theo một số bang của quốc gia Andin phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn. Chính quyền Indonesia ngày 27 tháng 3 thông báo là hơn 180 người Hồi giáo Rohingya đã đến tỉnh Aceh của nước này, đánh dấu vụ di cư bằng thuyền mới nhất khi người Rohingya chạy trốn khỏi điều kiện khó khăn ở Myanmar và các trại tị nạn ở Bangladesh. Ít nhất 175 người tị nạn Rohingya đã được chính quyền tìm thấy khi đến quận Đông Aceh, trong khi 13 người khác vẫn chưa được tìm thấy. Cảnh sát địa phương Yusuf Hadriadi nói với Reuters, hiện chưa rõ những người di cư đã di chuyển trên bao nhiêu thuyền. Kể từ tháng 11 năm ngoái, Indonesia đã ghi nhận 918 người Hồi giáo Rohingya di cư đến Aceh, khu vực cực Tây của nước này, theo Bộ Ngoại giao. Con số này tăng nhanh so với 180 trong cả năm 2021. Theo Reuters, gần 1 triệu người Rohingya đang sống trong điều kiện khó khăn ở Bangladesh, trong đó có những người chạy trốn khỏi cuộc đàn áp vào năm 2017 của quân đội Myanmar, vốn phủ nhận việc phạm tội ác chống lại loài người. Reuters đưa tin chỉ số chất lượng không khí ở miền Bắc Thái Lan đang ở mức nguy hiểm, có hại cho sức khỏe con người do tình trạng đốt rừng và chất thải nông nghiệp diễn ra trên khắp khu vực. Cục Kiểm soát ô nhiễm Thái Lan hôm 27 tháng 3 cho biết chất lượng không khí tại hầu hết 17 tỉnh phía Bắc của nước này đã vượt ngưỡng không an toàn, với 4.115 điểm nóng cháy rừng được ghi nhận trong 24 giờ qua. Đáng chú ý là tại tỉnh Chiang Rai, mức bụi mịn PM2.5 tăng vọt 582 microgram trên mét khối, cao gấp 125 lần so với khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới WHO. Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã chỉ đạo các ban ngành chức năng liên quan tăng cường triển khai các biện pháp nhằm giảm thiểu tác động của ô nhiễm môi trường đối với người dân, bao gồm nghiêm trị các đối tượng gây ra cháy rừng. Giữa lúc tình trạng hạn hán kéo dài khiến cho mùa màng thất thu, các nông dân ở làng La Sumiola, Tây Ban Nha đã tổ chức một thánh lễ hết sức độc đáo để cầu mưa. Bởi nếu không có mưa trong vòng 2 tuần tới, họ sẽ không thể cứu lấy các vụ thu hoạch. Do đó người dân chỉ còn cách trông vào sự giúp đỡ của Đấng Thiêng Liêng. Khoảng 250 người đã thực hiện thánh lễ đặc biệt và rước kiệu để cầu nguyện với Đức Mẹ dòng suối, người là một trinh nữ trong thần thoại có liên quan đến mưa ở khu vực này. Dưới bầu trời đầy nắng, các tín đồ đã mang bức tượng của Đức Mẹ dòng suối đặt trên một chiếc kiệu gỗ chứa đầy nhành cây xanh. Các giám mục và giáo dân đã khiêng đi khắp làng. Giám mục Francesc Conesa chia sẻ rằng đây không phải là phép thuật mà là hành động theo đức tin. Sau 3 năm bị giảm lượng mưa và nhiệt độ tăng cao, Tây Ban Nha đã trải qua những mùa khô hạn nặng nề. Năm 2022 đã ghi nhận mức khô hạn kỷ lục của Tây Ban Nha trong nhiều thập kỷ qua. Nếu không mưa trong vài tuần tới, tình hình sẽ rất khó khăn với chúng tôi. Hội đồng địa phương đã mô tả thánh lễ cầu mưa là hoạt động cuối cùng để cứu vãn tình hình. Chính phủ Tây Ban Nha đã hạn chế sử dụng nước và yêu cầu các nông dân tưới tiêu tiết kiệm nhất có thể. Lần cuối cùng người dân làng Lesundia cầu nguyện và hát thánh ca để cầu xin Đức Mẹ dòng suối là vào năm 2008 và mưa đã xuất hiện không lâu sau đó. Ở Ai Cập, các nhà khảo cổ học mới đây đã khai quật được một số mảnh vỡ tượng Pharaoh Ramses II tại một ngôi đền mặt trời gần thủ đô Cairo của nước này. Pharaoh Ramses II là vị vua quyền lực và nổi tiếng nhất Ai Cập cổ đại, người đã trị vì hơn 3.000 năm trước. Phát hiện là một phần của cuộc khai quật do Hội đồng Cổ vật Ai Cập phối hợp với Bảo tàng Đại học Leipzig của Đức thực hiện ở một địa điểm khảo cổ gần Bảo tàng Di sản Văn hóa Heliopolis ở vùng Matarea thuộc Ai Cập. Ngoài ra, các nhà khảo cổ cũng tìm thấy mảnh vỡ tượng của Horemheb, Ramses IX và Psamtik II, những vị vua trị vì lần lượt từ năm 1323 đến 1295 trước công nguyên, 1126 đến 1108 trước công nguyên và 595 đến 589 trước công nguyên. Họ đồng thời phát hiện các bộ phận của một bức tượng hoàng gia khác không rõ danh tính, nhưng các đặc điểm cho thấy bức tượng có thể hơn 4.000 năm tuổi. Ông Mustafa Waziri, Tổng thư ký của Hội đồng Cổ vật Ai Cập ca ngợi, những phát hiện mới đã góp phần giúp con người ngày nay hiểu rõ hơn về lịch sử khu vực. Người này cho biết thêm công tác khai quật vẫn đang diễn ra và báo cáo chính thức sẽ được công bố trong những tháng tới. Chương trình tin quốc tế đến đây xin kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.